Hi, chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của gia đình Cam. Ngày hôm nay thì bọn mình đang ở trên xe và như mọi người nhìn thấy ở dưới phần tiêu đề thì bọn mình sẽ có một vlog Q&A nói về chủ đề gia đình. Tại vì sao? Tại vì là chúng ta cũng sắp tới ngày gia đình Việt Nam rồi mà mọi người. Sẽ là một chủ đề mà rất nhiều bạn quan tâm ở trên kênh gia đình Cam Cam đấy. Tại vì bản thân là trong tên kênh của bọn mình đã có chữ gia đình rồi. Lần trước thì bọn mình đã có một cái tập Q&A về việc là nuôi dạy và chăm sóc Cam và làm bạn với Cam rồi. Và trộm vía thì ở cái Q&A đấy bọn mình nhận được rất là nhiều sự tương tác của mọi người. Khi mà bọn mình nhận được những cái tương tác của mọi người ấy, thì bọn mình nhận ra rằng là không chỉ có cái vấn đề này thì không chỉ có từ phía phụ huynh là bậc làm cha làm mẹ như bọn mình quan tâm, mà ngay cả các cái bạn học sinh hoặc là vẫn còn đang là ở cái tuổi đi học và còn đang là làm con đấy thì cũng rất là quan tâm. Là hôm nay thì chúng mình sẽ tiếp tục trả lời những câu hỏi Q&A của mọi người xoay quanh về cái việc là giữa bố mẹ và con cái. Rồi bây giờ chúng mình sẽ thử xem là các câu hỏi Q&A của mọi người gửi về cho bọn mình nhá. Lướt qua một dọc ấy thì bọn mình thấy rằng là lần này thì đa phần là những câu chia sẻ đến từ các bạn mà các bạn ấy vẫn đang là những người con là chính. Người lớn thì luôn bắt là trẻ con phải hiểu cho người lớn, thế nhưng mà liệu là người lớn có hiểu cái trẻ con không thì bọn mình thấy có rất là nhiều những cái câu chia sẻ ở đây. Em đã 17 tuổi rồi mà chưa một lần bố mẹ lắng nghe và tin tưởng em thì em nên làm gì đây? Và một câu nữa đấy là em hiện tại 18 tuổi, dù rất là yêu mẹ và rất là muốn tâm sự với mẹ nhưng mà luôn không dám nói, và luôn có một cái cảm giác là có một cái bức tường ngăn cách giữa hai mẹ con. Rồi có một câu đấy là bố mẹ không hiểu em ạ. Em thấy do là họ chỉ nghe em nói nhưng mà không thực sự thấu hiểu những cái điều ấy. Bố luôn nói rằng lời bố nói là bình thường nhưng chính nó lại khiến cho em tổn thương rất là nhiều. Và bố cũng nói rằng là việc nói một cái lời xin lỗi với em là một cái việc mà không làm được, và em trở nên dần xa cách với bố. Đó lại là có rất là nhiều những cái câu chia sẻ như thế này. Bọn mình làm bố mẹ thì cái điều bọn mình mong muốn cũng là cái điều được lắng nghe và được thấu hiểu. Mà rõ ràng thì giữa bố mẹ với con cái là một cái mối quan hệ mà mình nghĩ rằng là đáng nhẽ ra nó không nên có khoảng cách. Đúng rồi. Nó sinh ra và nó đã vốn không có một khoảng cách nào rồi. Vậy mà chúng ta lại phải luôn luôn nói chuyện về cái câu chuyện khoảng cách đấy. Thế nên là cái điều khó khăn nhất thì mình nghĩ là nó cũng sẽ được cởi mở cái nút thắt đấy bằng một cách dễ dàng nhất. Đấy là chúng ta phải tập cách hiểu nhau hơn thôi, không có cách nào khác cả. Mình thấy rằng là đa số thì các bạn luôn đặt cái vấn đề và chia sẻ là tại sao bố mẹ không hiểu cho mình, đúng không nào? Nhưng mà ngược lại thì các bạn đã bao giờ đặt câu hỏi là thế mình đã hiểu bố mẹ hay chưa? Từ phía của mỗi người thì mỗi người họ sẽ đều có những cái lý do của riêng mình. Từ phía bố mẹ thì bố mẹ nghĩ rằng là tôi rất là hiểu con cái đấy, nhưng ngược lại thì con cái bảo là ôi tôi thừa hiểu bố mẹ đấy, và chỉ có bố mẹ là không hiểu tôi thôi. Trong những cái giải pháp để mà các thành viên trong gia đình có thể hiểu nhau hơn ấy, đó là ngồi nói chuyện với nhau và lắng nghe nhau nhiều hơn. Cái này thật ra thì nói nghe nó có phải là dễ, nhưng mà thực tế thì nó khá là khó đấy. Tại vì là cái việc mà chúng ta bình tĩnh ngồi xuống nói chuyện với nhau để lắng nghe nhau ấy, thì mình nghĩ rằng là không phải ai cũng sẽ có cái tính cách nó là như vậy. Nhưng mà đôi khi nếu mà chúng ta bớt cái tôi của mình đi và chúng ta mở lòng ra thì mình nghĩ rằng là cái việc mà ngồi xuống nói chuyện với nhau và lắng nghe nhau nó sẽ trở nên đơn giản hơn rất là nhiều. Nếu mà các bạn ngồi xuống mà nói chuyện với cả bố mẹ trong một cái tâm thế rằng là các bạn sẽ luôn luôn bảo vệ cái quan điểm của các bạn, thì mình nghĩ rằng là cái cuộc nói chuyện đó kết quả cuối cùng nó sẽ chẳng đi đến đâu cả. Nhưng mà ngược lại, nếu mà chúng ta có một cái suy nghĩ mình phải dùng từ này, nó là rộng lượng hơn. Khi mà các bạn có một cái suy nghĩ rộng lượng hơn là ok, bây giờ tôi đã mất công ngồi xuống đây để lắng nghe rồi, thì thôi thì mình thử đứng từ một góc nhìn khác, từ quan điểm của bố mẹ xem nó là như thế nào, thì mình nghĩ rằng là cái vấn đề chắc là nó sẽ dần dần nó được giải quyết thôi nhá. Chứ cũng đừng mong là nó sẽ được giải quyết ngay sau một cuộc nói chuyện. Rõ ràng ấy là nếu như mà chúng ta cứ mong người khác hiểu mình, nhưng nếu mà mình không chia sẻ và mình không kiểu thẳng thắn chia sẻ vấn đề, cái quan điểm hoặc là cái điều mà mình muốn được giải tỏa ấy, thì rất là khó để hiểu nhau. Bởi vì mọi người nhớ không, trong cái Q&A về vấn đề là giữa vợ chồng, hoặc là mình nghĩ là trong tất cả các mối quan hệ từ bạn bè hay là đồng nghiệp cũng thế thôi. Nếu như mà chúng mình mà không cởi mở trong cái sự chia sẻ với nhau ấy thì sẽ rất là khó để đi đến cái tiếng nói chung được. Khi mà chúng ta thảo luận với người nhà ấy thì cái đích cuối cùng không phải là ai thắng ai thua, mà là chúng ta để được hiểu nhau hơn đó, chứ không phải là kiểu đây cái quan điểm của con mới là đúng hoặc là cái quan điểm của bố mẹ mới là đúng, mà làm như thế nào để chúng ta biết được rằng là cái suy nghĩ của người kia là gì, để mà chúng ta nắm bắt được, về sau thì chúng ta mới bắt đầu hòa hợp được. Thực ra thì để mà nói như bố kia nói, nó là một điều rất là đơn giản, bởi vì cái này nó là một cái mà ai cũng có thể hiểu được. Mình nghĩ là các bạn cũng đều nghĩ thế. Thế nhưng mà làm thế nào để mà
xây dựng lại được cái điều đó ở trong gia đình bây giờ, khi mà từ bé chúng ta đã không có cái thói quen chia sẻ đấy. Bởi vì mình để ý rằng là khi mà bé thì chúng ta nói những cái lời yêu thương rất là dễ, chúng ta cho đi những cái lời yêu thương rất là dễ, nhưng mà khi mà lớn lên ấy thì chính chúng ta cũng cảm thấy rằng là để mà kiểu ôm bố ôm mẹ xong rồi nói là kiểu con yêu bố mẹ nó rất là gượng gạo, rất là gượng gạo. Thế nhưng mà đúng là mình cũng để ý rằng là bố mẹ thì luôn đòi hỏi như thế, nhưng mà khi mình làm bố mẹ ấy, mình cũng để ý rằng là đôi khi thì khi mà con mình bé thì mình lại thấy rằng là những cái điều đấy nó quá là bình thường. Đấy là một cái sự rất là đương nhiên và nó sẽ mãi ở đấy thôi. Nhưng mà cũng giống như một cái mầm cây mà mình không suốt ngày mình tưới nước hay là mình ươm mầm cho nó, thì mình phơi nắng cho nó, thì làm sao mà nó có thể phát triển được. Kiểu khi mà con còn đang hồn nhiên vô tư, luôn luôn dành cái sự tình yêu cho mình kiểu vô điều kiện như thế, nhưng mà lớn dần thì cái tình yêu đấy cho đi mà không được cho lại ấy, thì cũng sẽ dần là có một cái khoảng cách rất là lớn. Nên là mình nghĩ rằng là đầu tiên ấy thì quay trở lại đấy là mình phải xây dựng được cái mối quan hệ gắn kết đã. Tại vì là nếu như mà mình không thực sự là muốn được yêu thương bố mẹ thì chắc chắn là rất là khó để mà mình có thể là thoải mái chia sẻ và mong được cái sự đồng cảm từ bố mẹ rồi. Và cái thứ hai đấy là mình nghĩ rằng là chúng ta phải kiểu như là thế nào nhỉ? Thoải mái cho đi những cái chia sẻ của mình với cả những người thân của mình, chứ không phải riêng bố mẹ mình mà có thể là anh em mình nữa. Vì đôi khi là chúng ta cứ nghĩ là những cái người mà sát sườn với mình nhất là buộc là người ta phải kiểu ngẫu nhiên là nghiễm nhiên là người ta phải hiểu mình, hiểu 100%, hiểu tuyệt đối, và thậm chí là mình không nói gì cũng phải chắc chắn là phải hiểu mình. Nhưng mà điều đấy là không thể mọi người ạ, không thể. Đến cả như là mình ở với nhau đến hàng chục năm mình cũng còn không thể nắm bắt được hết cơ mà. Thế nên là mình đừng có bắt buộc cái việc rằng là một cá thể khác phải hiểu mình hoàn toàn 100%, bởi vì đến mình còn chả thể hiểu chính xác của mình đang muốn gì. Bắt tay ngay vào công việc mọi người ạ. Phải xem là mình có đang giữa mình với bố mẹ có đang kiểu có cái chỗ nào mà mình cảm thấy chưa đúng lắm không, kiểu mình dạo này mình kiểu có thực sự là quan tâm bố mẹ không, mình có thực sự là đã dành cái sự yêu thương cho bố mẹ chưa đó. Bởi vì dù sao thì nói gì đi chăng nữa mọi người ạ, đó cũng là những người sinh ra mình phải luôn nghĩ cái điều đấy trong đầu tiên đã. Có một câu này mà mình thấy cũng rất là hay, buồn cười. Đấy là: anh chị nghĩ sao về việc bố học mẹ hay quý, có nghĩa là đóng mở hoặc là thiên vị một người con hơn cho một người con khác trong gia đình. Ý là có cái sự thiên vị giữa những anh em trong nhà ấy. Đó, ý câu hỏi của bạn ý là như vậy. Thật ra thì anh chị nghĩ sao ạ? Thật ra thì mình cũng chẳng biết nữa, tại vì là tại vì thế nào nhỉ? Cái này đôi khi nó có do là cảm xúc của con người ấy mọi người. Lý do mà tại sao bọn mình trả lời câu này hơi khó là tại vì bọn mình mới có một bé, đấy là bé Cam. Và cũng như là mình có từng chia sẻ đấy, là đôi khi bọn mình chưa sẵn sàng có bé thứ hai vì một cái lý do là mình chưa sẵn sàng chia sẻ cái tình yêu thương của mình với Cam cho một em bé khác. Đó, thứ nhất là mình cảm thấy rất là tội cho Cam khi mà sẽ phải san sẻ tình cảm của mình cho Cam, cho một em bé. Và cái thứ hai là cái em bé đó có thể là mình sẽ không thể nào dành trọn vẹn như khi mình có Cam, tại vì Cam là con đầu tiên và là con một ấy. Đó, thì cái này nó nằm ở yếu tố cảm giác khá là nhiều. Nhiều khi nó không phải là do là đứa nào tốt hơn đứa nào cả, mà là đấy như bố kia nói, nó rất là thiên về cái mặt cảm xúc. Đấy, giữa những con người ấy, mọi người cứ tưởng tượng rằng là chúng ta như những cái cục nam châm kiểu có thái cực nam bắc ấy, thì có thể rằng là khi chúng ta đẻ con ra mình cũng đẻ được đứa nam đứa bắc. Có thể với đứa thì nó rất là quấn bố, có đứa thì rất là hợp mẹ. Đấy, và đôi khi thì ở trong gia đình thì không phải lúc nào mà kiểu như là cái sự yêu thương hoặc là cái sự san sẻ tình yêu thương đấy nó cũng thể là 50-50 được, rất là khó mọi người ạ. Chắc chắn là về cái trách nhiệm cần được cái sự công bằng hơn ở trong cuộc sống gia đình, đấy là cái điều mà cần thiết chứ không phải là không. Còn tất nhiên là cái phần cảm xúc thì chúng ta cũng nên thông cảm một tí, bởi vì trong chính bản thân chúng ta thôi thì chúng ta cũng phải thừa nhận là chúng ta có thể yêu bố nhỉnh hơn một tí hoặc là yêu mẹ nhỉnh hơn một tí, cái đấy là có, đúng không mọi người? Tất nhiên thì mình không hoàn toàn ủng hộ cái việc mà mặc dù nhà có 2-3 đứa con nhưng mà yêu một đứa một cách mù quáng. Đấy, có nghĩa là bố mẹ lúc nào cũng chỉ vun vén cho đứa đấy vì kiểu như là thứ nhất nó là đứa giỏi hơn, hay là vì nó là con trai, hay là vì thế nào đó. Đấy, mình biết được rằng là có rất là nhiều gia đình đúng không? Để 2-3 cô con gái đầu nhưng mà đứa cuối là con trai. Sau đấy tất cả mọi thứ dồn hết cho cậu út, mà 2-3 cô trước đấy kiểu sẽ kiểu như là bị hời hợt tiếc. Cái đấy mình biết là có. Thực ra là em cũng không thích cái sự phân biệt. Anh cũng không thích. Tại vì đấy thì có thể nó vẫn nằm ở yếu tố cảm xúc thôi. Vì đơn giản là vì họ cảm thấy là giới tính nam
con trai thì kiểu sẽ được trọng dụng hơn. Nó vẫn là nằm ở yếu tố là kiểu cảm xúc của cái bậc phụ huynh đó. Câu tiếp theo đấy là anh chị có cảm thấy ngày nay thì bố mẹ đặt kỳ vọng vào con cái nhiều hơn ngày xưa không ạ? Mình nghĩ có vẻ là có đấy. Tại vì sao, ngày xưa khi mà các phương tiện truyền thông nó chưa phát triển được như bây giờ thì cái phạm vi mà để cho bố mẹ so sánh con cái nó chỉ là hàng xóm hoặc cô đầu ngõ hoặc anh cuối hẻm, ví dụ là như vậy. Nhưng mà bây giờ khi mà mạng xã hội mọi thứ nó phát triển thì chúng ta có thể xem được mọi thứ nó quá là dễ dàng với một chiếc điện thoại cá nhân, đúng không nào? Chính vì thế mà tự nhiên thì bố mẹ đôi khi sẽ bị những cái áp lực từ thế giới bên ngoài nó quá là rộng lớn, rồi ở bên ngoài có quá là nhiều người họ thành công. Chính vì vậy mà bố mẹ đôi khi lại kỳ vọng vào con cái quá là nhiều để được như ông này bà kia, để về sau xây được một cái nhà thế này, để về sau mua được một cái xe thế nọ. Đó, nhưng mà ngược lại là em cũng thấy rằng là con cái cũng bắt đầu kỳ vọng vào bố mẹ nhiều hơn. Ngày trước ý, thì thực sự là nói thật với mọi người là ở cái thế hệ như bọn mình đi thì bọn mình cũng vẫn luôn ở trong một cái quan niệm đấy rằng là bố mẹ thì sẽ luôn là như vậy rồi, bởi vì bố mẹ thì cũng cách xa mình mấy thế hệ liền, nên là rõ ràng là cái suy nghĩ hay là cái quan điểm của họ thì luôn luôn là khác mình rồi, nên là mình sẽ mặc định luôn rằng là giữa các thế hệ không giống nhau thì mình cũng không thể đòi hỏi họ ở bố mẹ mình là sẽ phải là trẻ trung như mình này, rồi là có thể làm bạn được với con cái như là ngày nay, đúng không? Ngày xưa thì mình không hề có mong muốn là bố mẹ mình sẽ phải kiểu như là làm bạn được với mình, vì mình biết là điều đấy nó rất là khó, mà mình chỉ mong rằng là bố mẹ kiểu bớt ghê với mình thôi, bớt hay cáu với mình hoặc là không kiểu đánh đòn hay như thế nào thôi, chứ tuyệt nhiên là không có mong muốn là bố mẹ phải làm bạn được với con cái. Nhưng mà ngày nay thì rõ ràng là khi mà chúng ta tiếp xúc với cả truyền thông, mạng xã hội, mọi thứ thì khi mà chúng ta biết rằng là ở ngoài kia thì sẽ có những ông bố có thể là có thể tâm sự rất là dễ dàng với con gái này, rồi là yêu thương, rồi dễ dàng chia sẻ, nên là chúng ta cũng tự nhiên quay lại hỏi là tại sao bố mẹ mình lại không được như thế đó. Nên là mình nghĩ rằng là cái chuẩn mực đặt ra ở đây trong mỗi gia đình ấy, chúng ta chỉ đặt cái chuẩn mực đó trong chính gia đình của chúng ta thôi, chứ đừng có bao giờ mang nó để ra so sánh với cả toàn xã hội, thì sẽ luôn luôn là một cái rất là khập khiễng. Vì vậy là mình cũng phải để cho bố mẹ hiểu rằng là cái kỳ vọng của bố mẹ nó là cái mà mình có thể đáp ứng được luôn hay là không, và mình nên nói cái điều đấy với bố mẹ để bố mẹ hiểu rằng là con mình sẽ là như vậy và mình nên ủng hộ với những cái gì mà con có khả năng làm được, chứ thay vì việc là kỳ vọng, bởi vì kỳ vọng thì không thể mang đến được kết quả, nhưng mà cái sự ủng hộ và cái sự thấu hiểu thì chắc chắn là sẽ mang lại kết quả. Con cố lên, con hãy thử cái này đi, thử cái kia đi, thì mình tin rằng là có thể là bố mẹ không kỳ vọng đâu, nhưng mà chúng ta lại luôn luôn muốn rằng là chúng ta chính là những cái sự kỳ vọng của bố mẹ để mà mình có thể là khiến cho bố mẹ vui hơn, tốt hơn, đúng không? Đây cũng là cái điều mà bọn mình muốn gửi gắm tới cho các ông bố bà mẹ. Thật sự là đôi khi những cái tưởng chừng rất là nhỏ và không có vấn đề gì, những cái mong muốn mà chúng ta cho rằng nó là chính đáng, đôi khi lại gây cho các em, các con những cái sự áp lực rất là lớn. Chính vì vậy mà thay vì việc mà chúng ta muốn thì hãy luôn luôn bên cạnh, động viên này, ủng hộ cũng như là theo sát hành trình của các con để các con có thể đạt được những cái ước mơ mà các con mong muốn nhé. Câu hỏi nữa rất là hay, đấy là anh nghĩ gì về việc nhiều bố mẹ không thực sự tôn trọng quyền riêng tư của con ở tuổi dậy thì? Thật ra thì cái này cũng trước hết thì bọn mình luôn luôn khi mà một vấn đề gì đó thì bọn mình luôn luôn có cái nhìn nó bao quát hơn. Đấy là vấn đề là cũng khó mà trách các ông bố bà mẹ lắm, tại vì mọi người phải hiểu rằng là đẻ được mọi người ra ấy, thì đó là để được con cái ra ấy, thì đấy là một cái sự gọi là một cái sự hạnh phúc, một cái công lao rồi nuôi dưỡng mọi người đến khi mọi người dậy thì ấy, nó rất là lớn luôn ấy. Chính vì vậy mà họ cẩn thận với những cái tài sản quý giá nhất của họ thì cái đó không có gì là sai cả. Tuy nhiên thì cái sự theo dõi nó sẽ khá là nó bị hơi cực đoan một chút. Cái sự theo dõi nó sẽ bị dẫn đến những cái cực đoan, và mình thì chắc chắn là mình sẽ không ủng hộ cái việc mà kiểu theo dõi, theo sát, cấm đoán rồi can thiệp vào cuộc sống riêng tư của con cái quá là nhiều. Nếu mà mọi người nhớ cái bộ phim Tiệc Trăng Máu ấy, có một cái chi tiết nó rất là hay, đấy là anh Hứa Vĩ Văn, anh ấy có đưa cho con gái của anh ấy một cái bao cao su, và chị Hồng Ánh là vai mẹ thì kiểu cầm đoán là tại sao anh lại đưa cho con một cái bao cao su để con đi chơi với bạn trai như vậy là khác gì là anh ủng hộ nó việc quan hệ tình dục như các thứ nọ kia. Đó thì anh Hứa Vĩ Văn anh bảo là thế bây giờ đưa nó một cái bao cao su hay là kiểu như là em cầm nó ở nhà hay là như thế nào đó, hay là mang một cái bụng bầu về.
Thật sự thì mình thấy đây là một cái chi tiết nó rất là đắt đó, và rõ ràng rồi là có những cái thứ chúng ta sẽ không thể cấm được, khó mà cấm được lắm mọi người ạ. Tương lai kể cả sau này con gái mình cũng thế thôi, có những thứ khó mà cấm được lắm. Nhưng mà nếu mà mình thật sự gọi là gì, cho con một thay vì cấm ấy, mình đồng hành và cho con một cái giải pháp, thì mình nghĩ nó sẽ hợp lý hơn rất là nhiều. Nó sẽ hợp lý hơn rất là nhiều. Nói như vậy không có nghĩa là mình đang ủng hộ hay là mình đang dung túng cho những cái hành động mà mọi người cho là không tốt nha. Nhưng mà mình phải cho con biết được rằng phải có cái giải pháp. Và đôi khi thì cũng phải nói cho con biết được cái hậu quả của một cái sự việc, cũng như là một cái giới hạn. Xin lỗi mọi người, phải dùng từ giới hạn thì đúng hơn. Giới hạn một cái sự việc nó đến đâu thì nó sẽ hợp lý hơn rất là nhiều so với việc cầm đoán. Ở cái tuổi dậy thì mình biết rằng là các bạn sẽ có rất là nhiều những cái tâm sinh lý nó nổi loạn, nó khác nữa, nó lớn, nó trưởng thành, nó lạ lắm. Đó, mình cũng đã từng trải qua những cái giai đoạn như thế. Cho nên là hy vọng rằng là các bạn cũng sẽ phải hiểu nhá. Tại vì là con cái chính là tài sản quý giá nhất của cha mẹ. Đôi khi thì con cái thì cứ nghĩ rằng là bố mẹ can thiệp vào đời riêng tư của con cái. Nhưng mà cũng có thể là bởi vì là mình ở cái độ tuổi dậy thì mình sẽ hay kiểu bị xù lông nhím lên hơn một tí. Mình không kiểu muốn ai kiểu can thiệp vào ấy. Nhưng mà chính bởi vì là mình kiểu cố gắng là mình muốn giữ mọi thứ nó là bí mật thì bố mẹ lại càng cảm thấy lo lắng hơn. Đó, nên là nếu như mà mình kiểu thoải mái mình chia sẻ hơn ấy thì có thể là bố mẹ sẽ nắm bắt được những cái thông tin đấy nó dễ dàng hơn và sẽ có những cái lời khuyên hợp lý hơn cho mình. Chứ còn nếu mà bây giờ mình vừa giấu xong rồi mình vừa muốn là bố mẹ không can thiệp vào nữa mà mình lại muốn là bố mẹ phải hiểu mình cơ thì ok, có thể rằng là nếu như mà bố mẹ nào mà không can thiệp vào thì mình sẽ có một cái môi trường rất là dễ thở. Về phía bố mẹ mà bố mẹ nghĩ rằng là nếu như mình không can thiệp vào mình để như thế thì nhỡ con mình hư, con mình hỏng mất thì mình sẽ làm sao, đúng không? Thì mình nghĩ thực sự ấy là cái chuyện mà can thiệp ở đây thì cả hai bên đều sẽ phải cần để cho mình một cái ranh giới hạn ra. Đó, mình sẽ chia sẻ với bố mẹ được bao nhiêu và bố mẹ cũng sẽ có thể là kiểu đặt cái bước chân của mình vào trong những cái riêng tư của mình đến tận đâu thì mình nghĩ là hoàn toàn là hai người có thể kẻ được cái đường ranh giới đấy ra. Mình nghĩ rằng là đấy sẽ là một cái cách mà mình giải quyết được vấn đề dễ nhất giữa bố mẹ và những đứa con ở tuổi dậy thì. Có một cái câu cũng khá là hay, đấy là bố mẹ thì luôn nghĩ rằng là có mỗi một cái việc học thôi mà sao áp lực, nhưng mà em thấy là nó rất là áp lực ấy ạ. Đúng. Thực ra ngày xưa mình đi học ấy, mình thấy rằng là đấy là cái câu mà mình phải nghe rất là nhiều. Có mỗi cái việc học thôi mà học cũng không xong. Đó là câu mình nghe rất là nhiều. Nhưng mà mình nghĩ rằng là trời ơi, ở cái độ tuổi đấy thì cái việc lớn nhất với mình là việc đi học rồi. Và ước gì là ai học hộ mình thì mình cho luôn. Đó. Hay là khi mà các bạn bị hỏi như thế, các bạn bảo với bố mẹ các bạn ấy, có mỗi cái việc đi làm kiếm tiền, mua cái nhà, mua cái xe ô tô thôi mà cũng phải áp lực. Chả hiểu sao phải áp lực. Đấy, các bạn thì thỉnh thoảng đặt lại cái kiểu câu hỏi đấy xem như thế nào. Thật ra thì thế này ở mỗi độ tuổi, nó đùa thôi nhá. Ở mỗi độ tuổi, thật ra thì với tính của mình thì mình đôi khi mình cũng sẽ bông đùa kiểu như thế. Và thật sự sau này mình nghĩ rằng là con cam nó cũng sẽ có những cái câu nó vặn lại mình kiểu là như vậy. Thật ra thì mình nghĩ rằng là ở mỗi độ tuổi thì chúng ta đều có những cái sứ mệnh riêng, có mỗi cái sứ mệnh riêng. Đó, thì thay vì việc khi mà bố mẹ họ nói như vậy thì các bạn hoàn toàn có thể nói lên những cái chi tiết, những cái áp lực của các bạn. Là các bạn áp lực ở đâu, các bạn áp lực như thế nào. Ví dụ như là bố mẹ các bạn đi làm thì doanh thu này, thì khi mà bị ép những cái doanh số doanh thu đấy thì bố mẹ các bạn có áp lực không? Đó, nói chung là nhưng mà cũng nói thật sự một cái là rất là khó để người này người kia khi mà vợ chồng mình đang ngồi đây và chia sẻ với mọi người thì nghĩ rằng là cái vấn đề nó rất là đơn giản. Thực tế là thế, mà mình biết rằng là ở ngoài thực tế nó không đơn giản như bọn mình đang nói đâu. Cho nên là nói đến đây thì mọi người đừng bảo ui giời ơi, đúng là kiểu nói thế nào thì mà chẳng hay. Mình cũng rất là hiểu cái vấn đề đó. Mình nghĩ rằng là các bạn cứ chia sẻ rõ ràng những cái áp lực của các bạn áp lực ở đâu. Các bạn không thể ví dụ như là các bạn không thể hiểu được cái công thức hóa học này, các bạn không biết được môn toán này, các bạn không biết làm văn, các bạn cảm thấy tiếng Anh thật là khó, đi học thêm thật là mệt quá, cứ phải nói, mọi người cứ phải chia sẻ. Kể cả sau này cũng thế thôi, bọn mình dạy Cam là Cam có bất kỳ những cái vấn đề gì thì cũng cố gắng nhá. Bọn mình không bảo là sẽ có thể tự nhiên chia sẻ được hết, mà mọi người hãy cố gắng chia sẻ với bố mẹ, chia sẻ với gia đình của mình. Tuy nhiên này, có một cái này mình cũng muốn nhấn mạnh luôn ở cái việc áp lực trong việc học hành này. Mình biết rằng là bây giờ có rất là nhiều những cái chuyện đau lòng nó dẫn từ cái việc áp lực học hành. Cho nên mọi người nhớ giúp mình nhá, mọi người đang xem kênh Gia đình Cam này, các bạn đang xem, các em đang xem, các cháu đang xem, nhớ cho chú như thế này.
Thật ra thì mỗi giai đoạn và mỗi độ tuổi chúng ta đều sẽ có những áp lực khác nhau thôi. Ngày xưa là việc học hành, rồi sau này là chuyện gia đình, con cái, công việc, kiếm sống, rồi sau này chúng ta về già thì sẽ là những cái áp lực về kiểu con cháu, rồi tuổi già, sức khỏe, mọi thứ rất nhiều. Và mỗi tuổi thì chúng ta sẽ có một cái áp lực khác nhau. Đó, không phải là các bạn qua tuổi đó xong là các bạn sẽ không gặp một cái áp lực gì nữa. Cho nên lúc nào cũng sẽ phải tỉnh táo nha mọi người nhá. Tỉnh táo, thở hắt ra. Chia sẻ với mọi người, những người thân, bạn bè, gia đình xung quanh, để chúng ta không làm những cái điều gì nó dại dột nha mọi người. Đừng quyết định mọi thứ khi mà đang buồn hay là đang giận dữ gì cả. Đừng quyết định hay là đừng làm những cái gì khi trong cái tâm trạng của chúng ta đang không được tốt ha. Mọi người chắc là mọi người đang hiểu mình định nói về cái ý gì mà, đúng không nào? Đó. Với cả quan trọng nhất ý, là cho dù là bố mẹ hay là nhà trường hay thậm chí là bạn bè có đặt một cái áp lực lên chúng ta ấy, thì cái người duy nhất mà có thể là không đặt áp lực lên chúng ta thì chính là bản thân chúng ta. Đúng. Nên là khi mà bản thân chúng ta mà không làm cho chúng ta cảm thấy áp lực ấy, thì chúng ta sẽ dễ dàng giải quyết được vấn đề hơn rất là nhiều. Mặc dù là bố mẹ có bảo là chúng ta là kiểu như là phải học được như thế này như thế kia đi, phải được bằng tiến sĩ, thạc sĩ đi, nhưng mà hơn ai hết là chúng ta biết là cái khả năng chúng ta làm ở đâu và chúng ta làm những cái gì mà chúng ta cảm thấy là chắc chắn là chúng ta sẽ vui vẻ, hạnh phúc và mang lại được cái kết quả. Bởi vì là chúng ta thực sự là đã tâm huyết về cái đó rồi, thì mình nghĩ rằng là nó sẽ đỡ hơn rất là nhiều, thay vì cái việc là cứ chỉ chăm nhìn vào những cái áp lực mà mọi người đặt lên thôi, mà bản thân mà không ngờ rằng đấy chính là đang là do mình đặt cái áp lực đấy lên mình. Anh chị đã bao giờ làm gì khiến Cam tức giận chưa ạ? Lúc ấy anh chị giải quyết như thế nào? Tức giận chắc là do mình có những cái có những hôm mình trêu Cam nó cũng hơi lầy ấy. Thật ra là Cam là một em bé khá là nghiêm túc. Và mặc dù là trẻ con đấy, nhưng mà tình Cam cũng rất là rõ ràng và cũng rất là không thích bị làm phiền. Có một cái chuyện mà em có nhớ không? Đấy là Cam nó vẽ một cái bức tranh và nó rất là giữ gìn. Hôm đấy mình vẽ anh trái tim, nó vẽ anh trái tim hay là nó vẽ một cái gì đấy, nhưng mà vô tình mình lại gập cái bức tranh đấy lại làm 4. Mọi người không, có một tờ giấy A4 này mình lại gập cái bức tranh đấy lại làm 4. Và kiểu con Cam nó đã rất cố gắng nó giữ cho cái bức tranh này nó được phẳng, được đẹp ấy. Nó ra nó nhìn mình nó kiểu nó rất là bực ấy, và kiểu như là nó rất là kiểu bức xúc là tại sao kiểu lại làm cái bức tranh đấy của tôi như thế, mà kiểu mình đơn giản là mình chỉ gập lại để cho nó gọn và để kiểu cầm đi cho dễ thôi. Đó, thì đấy là có lẽ là cái lần mà Cam tức giận nhất. Việc đầu tiên khi mà mình làm như thế là mình phải xin lỗi Cam đã. Thôi được rồi, trước hết là bố phải nhận lỗi đã. Mình nghĩ rằng là khi mà mình làm một cái gì đấy tức giận cho con của mình thì trước hết là mình phải nhận lỗi. Và nếu mà điều đó chính đáng thì mình phải nhận lỗi đã nhá. Đó, sau khi mà nhận lỗi xong thì mình cũng nói với Cam là thế bây giờ hay là bố với con cùng vẽ với nhau một bức tranh mới, được không? Xong rồi cùng tô màu mới hay là như thế nào. Còn cái chuyện mà kiểu như là cái bức tranh trái tim kia thì bố xin lỗi rất là nhiều. Trẻ con hay người lớn thế thôi. Khi mà mình cảm thấy rằng là mình làm sai thì việc đầu tiên là mình phải xin lỗi đã, chứ mình đừng có bao biện cho cái hành động đấy của mình. Một cái câu hỏi nữa mà mình thấy rằng đây cũng là một cái vấn đề mà có rất là nhiều bạn quan tâm, đấy là về vấn đề bạo lực ở trong gia đình. Thì mình cũng khá là bất ngờ khi mà thấy rằng là đây cũng là một cái vấn đề mà nó tương đối là phổ biến như vậy. Bởi vì mình nghĩ rằng là ngày xưa ấy, khi mà cái việc dùng đòn roi trong gia đình ấy, nó gần như là một cái mảng mà không con cái nghĩ là nghiễm nhiên đấy là cái quyền của bố mẹ rồi. Nhất là ở Việt Nam của mình. Mình còn nhớ cái câu chuyện mà hồi mà mình học cấp 1 ấy, thì lúc đấy là cô chú mình có định cư ở bên Đức, xong đấy là cũng kiểu có 2 đứa em mình cũng chỉ cái mình khoảng độ tầm 1-2 tuổi gì đấy thôi. Và khi mà về Việt Nam ấy thì mình nghe được một câu chuyện, đấy là nếu như mà ở bên đó ấy mà cha mẹ mà có bạo lực, có những cái bạo lực trong gia đình, kiểu ví dụ như là đánh mắng con này, hay là làm cho con cảm thấy có những cái hành vi xâm phạm về thể xác ấy, thì đến trường và đứa bé đấy nó sẽ nói với cả giáo viên, và lúc đó thì rõ ràng là giáo viên sẽ được can thiệp vào và sẽ phải trao đổi với bố mẹ và sẽ phải tố cáo cái hành vi đó. Đó, tức là cái quyền lợi ở cái việc là cá nhân cũng như là bảo vệ thân thể rất là cao ở một đứa trẻ. Mình nhìn lại bản thân mình thì mình thấy rằng là cái việc mà ở Việt Nam cha mẹ dùng đòn roi để mà dạy bảo con cái, nó như là một cái kiểu như là một cái đặc quyền của những người làm cha làm mẹ đó. Và đấy là một cái việc mà nó nghiễm nhiên rồi, nên là khi mà mình có bị bố mẹ lỡ vung tay đòn roi ấy, thì mình cũng không hề có trong một cái trạng thái là phản kháng. Có chăng thì cũng chỉ nói rằng là lúc đấy kiểu cảm xúc lên thì kiểu nó là kiểu con ghét bố, con ghét mẹ, và tại sao kiểu bố mẹ là như thế, hoặc là kiểu hay là mình là con nuôi của bố mẹ rồi đấy. Và không bao giờ mình
đặt ngược lại là kiểu bố mẹ có cái quyền làm như thế không. Chính vì như thế nên là cái việc mà bạo lực trong gia đình ấy thì mình nghĩ rằng là qua mỗi thế hệ và cho đến bây giờ nó vẫn cứ âm ỉ trong các gia đình, và có thể là ở thể nặng hay thể nhẹ thôi, và thậm chí là bây giờ còn có một cái đấy là bạo lực về, hoặc là bạo hành về cả tâm lý nữa, chứ đâu có phải là cứ đòn roi thể xác không đâu. Nhất là cái chuyện mà cứ so sánh con mình với con người khác, hoặc là luôn luôn chì chiết về cái cuộc sống hàng ngày của con mình, thì đấy cũng là một cái kiểu bạo hành gia đình đấy, chứ không phải là kiểu cứ đánh đập thì mới là bạo hành. Luôn luôn nói là kiểu mày là cái đồ vứt đi, hoặc là mày là cái đồ mà kiểu sao tao đẻ ra mày mà sao mày lại như thế này thế kia. Ngu thế, đấy cũng là một cái bạo hành, chứ không phải là cứ cầm đòn roi là bạo hành đâu. Và cái câu mà thương cho roi cho vọt, ghét cho ngọt cho bùi ấy, thì mình nghĩ rằng là câu nói đó thì về cơ bản là không đúng, nhưng mà chúng ta có thể là đã hiểu nó theo một cái ý nghĩa đen mà nó thực sự là không nên được hiểu như vậy. Vì đối với mình thì bây giờ cái việc đòn roi ấy, nó là một cái mà không có thể giải quyết được gì giữa bố mẹ và con cái cả. Chúng ta chẳng bao giờ cầm đòn roi để đánh vụt những người ở bên ngoài, mà họ vẫn còn có những lúc mà họ cũng không thể yêu thương mình được. Thì đúng huống gì với cả con cái, những cái người thân trong gia đình mình mà mình cầm đòn roi, mình đánh đòn đánh vụt, thì mà mình mong rằng là họ sẽ cảm thấy là họ yêu thương mình. Không hề, đúng không? Mình có nghe một cái bài ở trên YouTube ấy, thì người ta nói rằng là trong cái ngôi xưng hô ở trong tiếng Anh ấy thì nó chỉ có I và you thôi. Ngay cả giữa bố mẹ với con cái cũng chỉ là I và you, tức là tôi và bạn. Đấy, nên là ngay từ trong cái cách xưng hô thì nó đã có một cái sự bình đẳng rồi. Nên là tất cả những cái vấn đề trong cuộc sống thì tôi và bạn đều có thể bình đẳng với nhau. Đó. Còn như ở trong cái mối quan hệ của mình ấy, thì đôi khi là bố mẹ và con cái, hoặc là đàn anh rồi đàn em đấy, thì nó đã làm cho mình nó chênh lệch về cái địa vị của mình trong cái mối quan hệ đấy rồi. Nên là giữa bọn mình với cả Cam ấy, thì bọn mình nói là bọn mình luôn làm bạn, thì không chỉ cái việc ở trong cái tư tưởng của bọn mình đâu, mà trong cả cái lời nói hàng ngày nữa. Mình cũng luôn luôn có thể đôi khi mọi người sẽ nghe những cái đoạn trong vlog của bọn mình nói chuyện với Cam theo cái kiểu rất là Cam gọi bọn mình già lại, Cam gọi bố ơi mình già. Hoặc là ngược lại là kiểu có những cái câu chuyện mà bọn mình ở nhà bọn mình nói với nhau, như là hôm nay bác Cam đi học như thế nào, là hôm nay có chuyện gì không bác. Sẽ có những cái gia đình mà thực sự là bố mẹ cũng sử dụng những cái hành động bạo lực đấy không phải nhằm mục đích là để giảng dạy con cái, mà là sẽ là để trút giận. Thì thực ra là chúng ta chỉ có một sự lựa chọn, đấy là chúng ta không phải là một cái bia đỡ. Anh nghĩ rằng là cái vấn đề bạo lực gia đình này nó nằm ở phía người lớn nhiều hơn. Đúng rồi. Nằm ở phía người lớn nhiều hơn. Và thật sự thì thật ra thì nếu mà là những người lớn, mà là những bố mẹ có bản lĩnh ấy, thì chẳng bao giờ chúng ta sẽ đi đánh đập với con cái của mình nhỏ tuổi hơn mà lại không có sức phản kháng. Đó, nó cũng thể hiện cái sự bản lĩnh của bố mẹ rất là nhiều. Và thật sự là mình hoàn toàn không ủng hộ cái việc đánh, dù bất kỳ là lý do gì nhé. Dạy dỗ, thương yêu, hay là dù bất kỳ một lý do gì, mình không bao giờ ủng hộ cái việc đánh con. Và từ phía của đứa con thì cũng đừng bao giờ từ phía đứa con cũng đừng bao giờ cho đấy là một cái việc nghiễm nhiên. Đó, và khi mà mình gặp những cái tình huống như thế thì chắc chắn là mình phải chia sẻ ngay với những ai mà mình cảm thấy là mình tin tưởng. Ví dụ như ông bà, các bác, hay là kiểu như đó, thậm chí là giáo viên của mình. Các bạn phải nói ra nhé, tại vì là thật ra là mình muốn từ trước đến nay là hầu như cái việc mà chúng ta bị đánh nó là một cái việc nghiễm nhiên và bị bình thường hóa ấy. Cho nên là các bạn sẽ không chia sẻ cái chuyện này với những người khác. Lại là việc bạo lực trong gia đình là những cái việc mà bọn mình hoàn toàn không ủng hộ. Và mình hy vọng rằng là qua vlog này của bọn mình biết mặc dù cái việc này nó khá là khó để mà có thể chấm dứt được hoàn toàn, nhưng mà chúng ta sẽ cố gắng hạn chế nó càng nhiều càng tốt mọi người nhé, để không gây ra những cái hậu quả đáng tiếc sau này. Có một chia sẻ của một bạn này mà mình thấy rất là hay để cho cái đoạn kết video ngày hôm nay. Đó là với cá nhân em thì khi mà được sinh ra trên đời, mỗi người đã có một cái sinh mệnh khác nhau. Và nếu như mọi thứ trên đời này đều có thể dễ dàng thì làm sao mà chúng ta phải khóc khi chào đời. Làm bố mẹ hay là làm con, làm cái thì đều có cái khó riêng của nó. Nhưng mà đôi khi thì bố mẹ nên thông cảm cho con cái, vì bố mẹ đã từng làm con rồi mới đến làm bố mẹ. Còn con cái thì chưa bao giờ làm bố mẹ cả. Nên đôi khi thì bố mẹ nên cảm thông và đừng ép buộc con cái theo ý của mình. Rồi đến một lúc nào đấy thì chính con của mình sẽ tự hiểu rõ được trong cái quá trình lớn lên, hoặc là khi nó trưởng thành. Đến đây thì em có một cái câu hỏi gửi đến gia đình Cam Cam, đó là anh chị có thể chia sẻ cái khuynh hướng dạy con của mình như thế nào được không ạ? Thì trước tiên chắc là bạn ấy phải quý gia đình mình lắm thì mới chia sẻ một cái như thế. Thật ra là những cái ý mà bạn ấy nói ấy, thì nó cũng khá là đầy đủ rồi ấy. Và cũng là cái mà bọn mình thực sự là cũng là cái suy nghĩ của bọn mình luôn rồi. Và đấy cũng là một trong những cái ý mà bọn mình cũng muốn gửi đến mọi người. Đó là chúng ta cũng đã có cơ hội được làm con rồi, làm bố mẹ rồi. Thế nhưng mà đứa con mà chúng ta sinh ra thì nó mới đang chỉ ở trong cái cơ hội đầu tiên, đấy là làm một người
con thôi. Nên là rõ ràng để mà khi nói đến cái sự thông cảm hay sẻ chia thì chúng ta hãy cứ cho đi, hãy cho, bởi vì đấy là con của mình mà, thì chắc chắn là chúng ta sẽ nhận lại được thôi. Và cái khuynh hướng mà làm bố mẹ của bọn mình thì bọn mình luôn luôn tự nói với chính nhau thôi. Đấy là thay vì mình nghĩ rằng là mình làm bố làm mẹ, mình là bố là mẹ, mình sẽ có quyền này quyền kia, thì mình hãy nghĩ rằng là mình không phải, ngoài cái việc là mình sinh ra thì mình cũng là cái người mà đưa con đến cái cuộc đời này. Thay vì việc là mình nghĩ rằng là mình phải có trách nhiệm với cả đứa con đấy, hoặc là đứa con đấy cũng phải có trách nhiệm lại với mình, thì tại sao mình không trở thành một người bạn, một người đồng hành và là một người hỗ trợ. Thì khi mà chúng ta nghĩ như vậy thì chắc chắn là mọi cái sự giúp đỡ cũng như là mọi cái chặng đường của con cái mình thì mình luôn luôn là muốn là mình sẽ đồng hành, và mình sẽ luôn muốn là mình là một cái người tốt nhất để con chọn làm người bạn đồng hành. Đối với bọn mình ý, thì Cam chắc chắn là sẽ lớn lên, tính cách cũng sẽ có thể thay đổi đi, nhưng mà hiện tại thì bọn mình cảm thấy được rằng là Cam cảm thấy rất là vui khi được làm con của bố mẹ, và đấy cũng là điều mà bọn mình cũng cảm thấy rất là vui khi được làm bố mẹ của Cam. Thực ra thì với vợ chồng mình thì cái nhiệm vụ quan trọng nhất của vợ chồng mình bây giờ đấy là nuôi dạy Cam thật là tốt. Và tất nhiên rồi là có đi thì cũng phải có lại. Được làm con cái của bố mẹ thì chúng ta cũng nên nghĩ rằng đấy nó không phải là cái việc mà, đúng là cái việc chúng ta không được chọn ra, nhưng mà đấy là những người đã cho chúng ta được cái sự lựa chọn là được đặt chân đến thế giới này và trở thành một con người có ích cho thế giới này. Nên chúng ta hãy một bên là cho đi và một bên cũng nên là một bên biết ơn. Thì mình nghĩ rằng là mọi thứ nó sẽ rồi dần dần nó sẽ tốt đẹp lên thôi. Bọn mình hy vọng rằng là qua cái video ngày hôm nay không chỉ là trong cái phạm vi là bọn mình chia sẻ với mọi người về cái quan điểm cũng như là cái cách bọn mình làm bố mẹ hay là nuôi dạy Cam, mà bọn mình mong rằng là đây cũng giống như là một cái không phải là một cái diễn đàn, nhưng là một cái chúng ta ngồi tâm sự không với gian nhau để thôi. cho chúng mình có thể là chia sẻ với nhau về việc làm con, về việc làm bố mẹ. Bởi vì đúng rồi, cái gì nó cũng đều rất là khó chứ không phải là đơn giản, đúng không? Và mình hy vọng rằng là cái chủ đề này sẽ là một cái chủ đề mà chúng ta sẽ còn tiếp tục nói với nhau nhiều hơn, để chúng ta sẽ cùng nhau đưa ra được nhiều những cái quan điểm và nhiều cái cách giải quyết hay ho hơn trong những mối quan hệ ở trong gia đình nhá. Và nếu như mọi người thích những cái chủ đề như thế này thì đừng quên là comment ở phía dưới. Nếu như mọi người có những cái điều gì mà mọi người cảm thấy vẫn còn chưa thể khó nói ra với bố mẹ hay là với con cái của mình thì mọi người cũng có thể viết dưới đây, chúng ta sẽ cùng nhau san sẻ những cái vấn đề đấy nhá. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Bọn mình sẽ đi đón Cam. Bye bye, hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau nhá. Bye. Làm gì vậy? Hả? Làm gì vậy em bé? Hả? Lá quyển sổ. Thế à?